Xin chào tất cả anh chị em trong ngành nhôm kính. Tôi là Hiếu, nhân viên kinh doanh của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Kinh Mác. Hôm nay tôi ở đây để giới thiệu và chia sẻ cho anh chị em về một phiên bản máy cắt vô cùng đặc biệt thuộc diện Limited, độc quyền phân phối bởi công ty cổ phần Kinh Mác Việt Nam. Đây là phiên bản máy cắt mang thương hiệu Kinh Mác, mã máy là K20S. Và sau đây tôi sẽ đi và giới thiệu tổng quan chi tiết về phiên bản máy cắt nhôm này cho anh em. Máy sẽ sử dụng linh kiện điện là hàng của Đức. Ở đây thì motor sẽ là motor theo tiêu chuẩn thiết kế của Đức và đảm bảo cái độ. Thứ nhất là về chất lượng motor hoạt động bền bỉ lâu dài, độ ồn giảm thiểu rất là nhiều, nhiệt năng tiêu thụ sẽ rất là thấp. Chúng ta sử dụng cứ yên tâm, anh em dùng còn lâu mới hỏng được. Nhôm hai đầu K20S có tất cả là 4 piston kẹp phôi, 2 đấm trên và 2 đấm ngang, rất là chắc chắn. Máy sẽ có cặp đôi lưỡi cắt là đường kính 450, mang thương hiệu Leader. Đây là một cặp lưỡi cực kỳ chất lượng và giá thành thuộc diện là cao nhất trong các cặp lưỡi cắt trên thị trường hiện tại. Phiên bản máy cắt nhôm hai đầu K20 này thì sẽ được trau chuốt rất là nhiều về cấu tạo máy, về cơ khí chính xác. Thì như anh em có thể thấy ở đây là các bệ đỡ đầu máy sẽ sử dụng là các thép nguyên tấm. Đấy, rất là sáng bóng, đẹp, được gia công nhiệt luyện kỹ càng, chống cong vênh. Tích hợp đầy đủ hệ thống máng trượt DC giúp cho chúng ta khi cắt nhôm DC sẽ tự động trượt xuống, tránh hiện tượng lưỡi thu về hút DC vào gây hỏng me lưỡi. Về hệ thống bảng điều khiển của máy thì sẽ sử dụng là tiếng Anh, nhưng rất dễ dàng sử dụng. Khi chúng tôi xuống và chuyển giao công nghệ cho anh em thì sẽ hướng dẫn từ A đến Z, đảm bảo mọi người có thể vận hành máy một cách trơn tru. Máy có tất cả hai cơ chế hoạt động, một là thủ công, hai là chúng ta chuyển sang auto, tức là máy sẽ tự kẹp phôi và tự cắt. Khi hành trình cắt kết thúc thì lưỡi sẽ tự động thu về. Và đặc điểm nổi bật nhất của phiên bản máy cắt này là khi chúng ta cắt góc 135 độ thì anh em ở đây sẽ có một cái thước điện tử thông minh. Chúng ta dễ dàng ấn đo chiều cao được thân nhôm. Khi chúng ta cắt 135 độ thì sẽ phải cộng chiều cao thân nhôm để tính được ra kích thước chuẩn. Thì với chiếc thước này nó sẽ tự động đo chiều cao thân nhôm và tính cho anh em cái khoảng cách có thể cắt được ở trên bảng đồng hồ. Đây là các góc độ cắt. Đấy, rất là thông minh. Về tổng quan cơ khí thì máy sẽ có chiều dài là 5,3 m. Sử dụng là sơn tĩnh điện cao cấp, sơn dưới cả gầm máy, bảo toàn, đảm bảo cái độ toàn vẹn. Anh em sử dụng nhiều năm sau cũng sẽ không có hiện tượng bị bong chóc sơn. Đây là màu sơn trắng, chân dài cao ráo, trắng trẻo, rất là đẹp. Tích hợp đầy đủ là hệ thống thước inox giúp cho anh em là khi chúng ta không làm việc bằng thước điện tử thì có thể dễ dàng làm việc với thước cơ. Bọc inox bảo vệ, dây là dây đặc đai liền bệ. Là sắt hộp chữ Y đấy ạ. Thân bệ máy là sắt hộp chữ Y. Sau đây tôi xin mời anh em tham quan về hệ thống điện và hơi của máy. Hệ thống điện của máy sẽ sử dụng là các linh kiện điện mang thương hiệu Siemens và cầu chì, cục chống đảo pha sẽ sử dụng là thương hiệu Chin. Siemens là một thương hiệu rất cao cấp của Đức. Tích hợp đầy đủ hệ thống chuyển đổi dòng điện cấp xuống dưới cho các hệ thống van cục hút, van điện tử bên dưới là dòng điện 12V, rất là an toàn, dùng sẽ đảm bảo hơn rất là nhiều. Và đây là tổng quan phía sau của phiên bản máy cắt nhôm này. Em có thể thấy máy có tất cả là 2 piston hỗ trợ và giúp cho hành trình tịnh tiến của motor với lưỡi cắt được chính xác và đảm bảo. Piston dầu sẽ trợ lực và piston khối khí là đẩy chính. Anh em có thể dễ dàng điều chỉnh lượng khí để giúp cho cái hành trình đẩy được nhanh hay chậm qua các van tiết áp này, chiết áp. Máy sẽ chuyển góc hoàn toàn, một piston rất là to được đặt nằm ngang. Đầy đủ là hệ thống cốc lọc khí bảo vệ hệ thống của máy. Một chi tiết nhỏ nữa của phiên bản máy cắt này thì sẽ được tích hợp thêm là ống hút. Trong quá trình chúng ta cắt nhôm thì máy sẽ hút được DC ở trong đầu máy ra, vệ sinh hơn và đảm bảo tránh cái hiện tượng là các mặt nhôm ở bên trong đầu máy gây ra kẹt linh kiện bên trong.
Đây là bình đựng dầu của máy, bình đựng dầu trong suốt, tích hợp thêm là màng lọc. Anh em yên tâm, sẽ lọc được hết cặn bẩn, tránh cái hiện tượng là khi chúng ta sử dụng dầu làm mát thì cặn bẩn làm kẹt ống dẫn dầu, không hút được dầu. Giày bảo vệ sẽ là giày xích sắt, đảm bảo cái tính thẩm mỹ cao và cũng sẽ bền bỉ rất là nhiều hơn rất là nhiều so với cái hệ thống sử dụng bảo vệ là các mắt xích nhựa. Và đó là tổng quan về phiên bản máy cắt nhôm hai đầu K20S mang thương hiệu Kingmark. Anh chị em có nhu cầu đầu tư hoặc là cần được hỗ trợ tư vấn một cách nhanh chóng nhất thì vui lòng liên hệ với tôi theo số điện thoại phía bên dưới màn hình, hoặc có thể đến trực tiếp các cơ sở của công ty chúng tôi ở khắp ba miền Tổ quốc: Hà Nội, Hồ Chí Minh, Đà Nẵng. Rất cảm ơn anh chị em đã theo dõi video.